Hi, welcome back to. Xin chào mừng các bạn cùng nhau quay trở lại với khóa tu. Tôi thích gọi nó là gửi virus tới giữa mặt trời. Nó sẽ là một điều tuyệt đẹp để làm. Như vậy, bây giờ chúng ta đang tiếp tục với các trích dẫn Champasa Yulay. Điều đó có nghĩa là Ngài Pabongka Rinpoche sẽ trích dẫn một tantra nổi tiếng. Và đây, tantra của Ngài Man Yusui, Ngài Văn Thù Sư Lợi. Chúng ta gọi đó là một tantra gốc, nghĩa là tantra nguyên thủy, mà từ đó việc thực hành của Ngài Man Yusui đã xuất hiện. Sau đó bình thường các bạn nhận được rất nhiều tantra thứ cấp bởi Đức Phật. Và sau đó các bạn nhận được một chồng các chú giải trong luận tạng. Sau đó các bạn nhận được một chồng lớn hơn các chú giải bởi những người trí tuệ Tây Tạng. Đó là quá trình bình thường. Vì vậy chúng ta sẽ quay trở lại bản gốc của Tantra, sự khởi đầu của Tantra. Và nó nói rằng Sukkim che là Suganki, Ngam Gupani ma Sunte, Nhang ngàn lê đi song. Có gì đó không đúng ở đây với nhịp thơ, lỗi nhỏ. Nhang ngàn lê đi song gogi, yo dang pho kang mazino, Sukkim che cha su dangis. Bây giờ những người mà có thể là những người thực hành rất nghiêm túc theo nghĩa, dành nhiều thời gian trong khóa tu hoặc học những cuốn sách tuyệt vời, học tiếng Tây Tạng, cố gắng thành thạo tất cả những điều này, nhưng nếu họ không tử tế với những người khác, nếu họ không đối xử với những người khác một cách dịu dàng, Natipani Masunte, Đức Phật không bao giờ nói họ có thể thực hành Tantra. Đức Phật không bao giờ cho phép những người đó thực hành đạo Kim Cương. Nhang ngàn đê để song gogi, nhang ngàn đê để song, đi tới thành phố của Niết Bàn. Yodang Fukamazino, họ đang không đi đến đúng điểm đến, và họ thậm chí không đi đúng hướng được chứ. Vì vậy, giống như nếu các bạn đang đi từ Sedona đến thành phố chính của Rimrock và các bạn bắt đầu đi theo hướng ngược lại phía Tây, sau đó các bạn đi theo hướng ngược lại từ Rimrock và các bạn phải đi vòng quanh thế giới để đến được Rimrock. Vì vậy, tương tự đối với các giáo lý bí mật, nếu các bạn không đối xử dịu dàng với những người khác, thì sau đó không chỉ là các bạn sẽ không đến được Rimrock, mà các bạn chắc chắn sẽ đi sai hướng. Chipangan Padilani, Nga Supani Thalayot, Gubo Su Kim Chadila, Jelande Ngô Khalajot. Nó có nghĩa là Ngài ấy gọi những người đó, những người cố gắng thực hành Tantra và những người không đối xử tử tế với những người khác, Ngài ấy gọi họ là những đứa trẻ nghịch ngợm. Vì vậy, nó là loại, ở đây các bạn có Man Yusui trong Tantra. Man Yusui gốc nói, những đứa trẻ nghịch ngợm đó, những người mà nói họ sẽ thực hành Tantra, làm sao họ có thể nếu họ đang không đối xử tử tế với những người khác? Khalajot có nghĩa là hoàn toàn không thể. Kebosu Kim Chadila, nếu những người không tử tế với những người khác, đây là Dego Galayo. Họ thậm chí sẽ không trở lại với một sự tái sinh cao hơn. Ý tôi là họ sẽ được sinh ra là một con côn trùng hoặc gì đó nếu như họ thực hành Tantra. Họ thậm chí sẽ không sinh trở lại là con người. Ít hơn nhiều loại hạnh phúc cao nhất. Khi đó, làm sao những người này có thể, những người mà không tử tế với những người khác, họ đang cố gắng thực hành Tantra. Họ nói rằng họ đang thực hành Tantra, và sau đó họ làm tổn thương những người khác. Họ thậm chí sẽ không thể trở lại làm người. Họ sẽ trở lại như một con châu chấu. Ngài ấy nói loại Tantra đó là gì nếu các bạn thực hành nó và các bạn trở thành một con châu chấu. Có lẽ đó không phải là giáo lý cao nhất mà tôi có thể làm cho các bạn thành Phật trong một kiếp sống. Được rồi, tôi đã tìm và thấy một trích dẫn như thường lệ. Và nó là tên đầy đủ tiếng Phạn của Man Yusui Tantra này là Aya Man Yusui Mula Tantra. Nó có một trích dẫn giống nhau. Mingan là đê chồng, nhân tiện dự đoán của chúng tôi về cách phát âm đúng là chính xác. Mingan là đê gồng. Vì vậy, tiếng Tây Tạng ở đây có một lỗi sai trong Lam Rim.
Sau đó Ngài ấy có thêm một câu thơ mà tôi nghĩ rằng các bạn có thể thích. Vì vậy, đây là lợi ích của tất cả các bạn làm việc chăm chỉ, đặc biệt là Gold Club, Joy Club giúp hỗ trợ dự án của John Brady. Tuyệt vời, làm tốt lắm. Và bởi vì dự án đó, tôi có thể dễ dàng đi đến Tanchagok và đưa cho các bạn vài món tráng miệng ở đầu của trích dẫn này. Nếu các bạn cắt ngọn của một cái cây, chúng tôi sẽ chiếu lên đây một bức ảnh và tôi đã mất một lúc để tìm thấy bức ảnh này. Tôi đã có nó rất rõ ràng, các từ ngữ rất rõ ràng và nó trông giống thế này. Các bạn biết đấy, một cái cây bị cắt làm đôi. Nếu các bạn cắt ngọn của một cái cây, giả sử rằng nó là một cây táo hoặc cây gì đó, Ngài ấy đưa ra ví dụ là một cây cọ. Nếu các bạn cắt đi phần ngọn, Mumbuni thì Kemena, làm sao nó có thể sẽ phát triển bất kỳ cành nào? Các cành sẽ mọc ra ở đâu? Những chồi non của sự giác ngộ của các bạn sẽ mọc ra ở đâu nếu các bạn đã chặt nửa trên của cái cây? Vì thế, đó là một ví dụ rất thú vị bởi vì đối xử tử tế với những người khác. Ngài ấy có thể làm điều bình thường và nói, đây là nền tảng của tất cả những thực hành bí mật, hoặc đây là gốc rễ của tất cả thực hành bí mật. Nhưng Ngài ấy vì một số lý do mà tôi đoán các bạn có thể thảo luận trong các nhóm thảo luận của mình, Ngài ấy quay ngược hình ảnh lại. Ngài ấy không nói rằng các bạn đã phá hủy bộ rễ. Ngài ấy nói các bạn đã phá hủy toàn bộ nửa phần trên của cây ăn trái. Vì vậy, làm sao các bạn có thể mong đợi bất kỳ quả nào trổ ra từ nó? Làm sao mà các bạn thậm chí mong đợi bất kỳ cành cây nhỏ bé nào bắt đầu phát triển? Các bạn vừa mới phá hủy những cơ hội cho những quả táo nếu các bạn cắt 50% trên cùng của cái cây. Sau đó, một số người, họ cố gắng thực hành mà không có 3 con đường chính. Trong số các bạn đã tham gia các khóa học ACI, đây là toàn bộ chủ đề của khóa học. ACI đầu tiên, đó là 3 con đường chính. Các bạn có thể gọi chúng là sự buông bỏ, bồ đề tâm và cách nhìn đúng. Tôi nghĩ rằng nó không là tiếng Anh thân thiện cho lắm. Tôi nghĩ rằng con đường chính đầu tiên đó là tôi mệt mỏi với kiểu cuộc sống này. Tôi mệt mỏi với kiểu này. Tôi mệt mỏi khi thấy mọi người chết đi. Tôi mệt mỏi khi thấy mọi thứ tan rã. Nó chỉ quá nhiều. Tôi mệt mỏi về nó. Đó là con đường chính đầu tiên. Con đường chính thứ hai là, và tôi ước không một ai nữa phải trải qua những điều này. Tôi ước tất cả chúng ta có thể trở nên giác ngộ. Tôi ước tôi có thể làm gì đó để giúp đỡ mọi chúng sinh trong vũ trụ này. Nhân tiện, đó là kiểu thái độ mà chúng ta sẽ sử dụng trong những thời thiền định để cố gắng gửi virus vào giữa mặt trời. Chúng ta đang làm quá mức cần thiết. Chúng ta sẽ cầu nguyện cho tất cả mọi người trong vũ trụ này. Sau đó, các bạn biết đấy, một cái gì đó nhỏ như một con virus chắc chắn sẽ bị loại bỏ bởi điều này. Những lời cầu nguyện lớn như vũ trụ, và tôi đang nói theo nghĩa đen. Và tiếp đó, Yangpate Chagwa có nghĩa là chỉ cần nhìn thấy điều đó trong nhà bếp, rằng người chồng mà các bạn đã tức giận không bao giờ ở đó. Tôi nghĩ đó là 3 cách thân thiện để nói sự buông bỏ, bồ đề tâm, cách nhìn đúng. Hoặc các bạn có thể nói, tôi mệt mỏi với tất cả những điều này, và tôi mệt mỏi khi thấy bạn bè của tôi đau khổ, và tất cả dựa trên một loại niềm tin điên rồ vào một người nào đó, thậm chí không có ở đó. Tôi muốn sửa điều này. Bây giờ, Ngài ấy nói Mepa trong dòng thứ hai ở đây. Điều đó có nghĩa là một vài người chưa bao giờ nghe nói về 3 thái độ này, 3 con đường chính này của Đạo Phật. Họ không bao giờ đến đó. Semngokang Pei Gomsikla. Họ cố gắng thực hiện loại thiền này. Đó là một sự thiền sai lầm khi các bạn quan sát tâm trí của mình và các bạn không quan sát nó để thấy những dấu hiệu của suy nghĩ rằng người chồng đến từ phía chính anh ấy. Các bạn không quan sát những dấu hiệu của điều đó. Các bạn chỉ đang quan sát tâm trí suy nghĩ và cái đó được gọi là Semngokangpa. Nó là một thiền định. Đó là một thiền định sai lầm.
Ở đó các bạn ngồi và quan sát tâm trí của mình suy nghĩ, và các bạn ở đó trong bao lâu? Misami Kewamin có nghĩa là mọi người lãng phí cả cuộc đời của họ. Mọi người dành nhiều năm nhìn chằm chằm vào một bức tường, hoặc cố gắng nghĩ rằng tâm trí của họ trống rỗng, hoặc một cái gì đó giống như thế. Ngài ấy nói, Chompa Donme Duchon, đó là sự nỗ lực hoàn toàn vô ích. Chompa có nghĩa là nỗ lực, Donme nghĩa là vô nghĩa, không có nghĩa lý gì. Nó giống như việc câu cá trong bồn tắm của các bạn, hoặc tương tự vậy. Câu cá ngừ hay đại loại thế. Nó sẽ không bao giờ xảy ra, không thể xảy ra, khá kỳ lạ. Sombate te ni ra na mi yong bài lê su vô su sộc. Và Lama của chúng ta, Ngài ấy lặp đi lặp lại, có lẽ là trong vũ điệu sư tử. Ngài ấy nói, nhìn này, 8 cấp độ đầu tiên của vũ điệu sư tử. Nếu các bạn chỉ thực hành điều đó, các bạn biết đấy, tất cả những gì các bạn có thể làm là thu thập một loại nghiệp nhất định mà nó được gọi là nghiệp không dịch chuyển. Các bạn gọi điều đó là gì? Nó không thể chuyển hướng, nghiệp không chuyển hướng. Và nó có nghĩa là nếu các bạn thu thập nghiệp đó thông thường, các bạn sẽ được sinh ra trong cõi trời sắc giới hoặc cõi trời vô sắc giới. Và các bạn ở đó trong một thời gian dài, và các bạn lãng phí thời gian của các bạn. Và sau đó các bạn đi xuống các cõi địa ngục. Vì thế, Ngài ấy nói, nhìn này, nó lãng phí cả cuộc đời của các bạn, và nó lãng phí nhiều kiếp sống sau đó, và nó lãng phí nhiều khoảng thời gian dài vô tận sau đó. Tiếp đó, Kause có nghĩa là chết sau, có nghĩa là sau đó Lama của chúng ta đã tóm gọn lại. Ngài ấy nói đến một tóm tắt. Ngài ấy đã tóm gọn lại và mừng quá, chúng ta đã hoàn thành thêm một ngày nữa trong những bài giảng gốc. Được rồi, đây là một việc quan trọng. Trong những bài giảng giáo lý gốc tổng cộng có 24 ngày. Ngài Pabongka Rinpoche đã bắt đầu trong 24 ngày. Chúng tôi dự định sẽ làm điều tương tự với kỳ Lam Rim này. Ý tôi là trong tháng này, tổng cộng có 24 ngày giảng dạy. Chúng ta đã bắt đầu hàng loạt khóa học Lam Rim này 10 năm trước hoặc đại loại thế bằng cách thực hành 2 ngày cuối, ngày 23 và ngày 24. Bởi vì đây là cách làm thế nào để thiền và cách làm thế nào để nhìn thấy những tính không. Vì vậy chúng tôi nghĩ sẽ thật tuyệt khi bắt đầu với 2 ngày đó. Và sau đó chúng ta sẽ thực hành Lam Rim từ đầu. Tôi chỉ dừng lại để cho các bạn một bản báo cáo tiến độ. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu ngày 16. Nhưng thực sự chúng ta đã hoàn thành thêm 2 ngày. Vì thế bây giờ chúng ta đang bắt đầu ngày 19. Vì vậy, trong ngày 19, 20, 21, 22, chúng ta còn lại 6 ngày và chúng ta vừa hoàn thành 18 ngày. Vậy, chúng ta đã hoàn thành khoảng 70-75%, khá là tuyệt vời. Tôi đoán rằng các bạn có thể nói chúng ta sẽ cần thêm 2 năm hoặc 3 năm nữa, hoặc đại loại thế. Và tôi đã hứa với các bạn về món tráng miệng, chúng ta sẽ đi đến Lam Rim vĩ đại của Ngài Tsongkhapa và đọc phần của Ngài viết về Samatha và Vipassana, làm thế nào để đi vào thiền định sâu về tính không. Được rồi, trong tiếng Tây Tạng, Ninchudupa, vào ngày thứ 16, Thangpo Tisang Nawa, các bạn may mắn vì truyền thống này chưa lan tỏa đến phương Tây. Được rồi, Sip, cái này được gọi là Sip Sắc. Sip Sắc nghĩa là giống như 3 tháng trước những bài giảng Lam Rim, giáo viên sẽ nói mọi người phải ghi nhớ đề cương của Lam Rim. Các bạn không thể vào phòng trừ khi các bạn ghi nhớ đề cương của Lam Rim. Thầy của tôi đã từng làm điều đó với những giới nguyện Tantric và những giới nguyện Bồ Tát. Thầy sẽ không để chúng tôi vào trong phòng trừ khi chúng tôi có thể đọc thuộc lòng chúng. Tôi vẫn còn nhớ chúng, vì thế tôi đoán là nó đã hữu ích. Vì thế, đây là thông lệ khi bắt các học viên thuộc lòng đề cương, và người thầy cũng phải ghi nhớ nó. Người thầy sẽ nhắm mắt lại, và họ sẽ hát nó từ trí nhớ, và sau đó học viên, tất cả khán giả sẽ hát lại. Đó là một phong tục rất tuyệt. Đó là một phong tục hay. Vì vậy, Lama của chúng ta vào ngày thứ 16, Ngài Pabongka Rinpoche, Ngài ấy đã làm xích sắc về đề cương. Sakseta,
Ngài ấy đã giữ hệ thống cũ, Ngài ấy giữ phong tục cũ của việc bắt đầu bài giảng của Ngài theo cách cũ, đó là cách tốt. Sau đó, Ngài ấy đã nói, và Ngài ấy đã trích dẫn 3 con đường chính, thực ra là của Yi Tsongkhapa, và Ngài ấy đã trích dẫn một phần đặc biệt, và nó nói, được rồi, có thể cuối cùng các bạn đã đạt đến một điểm trong cuộc đời của các bạn, nơi các bạn sợ hãi cuộc sống, hoặc các bạn lo lắng về cuộc sống, hoặc các bạn mệt mỏi về cuộc sống. Các bạn biết đấy, các bạn ước mọi thứ tốt hơn, và tôi nghĩ virus đang giúp tất cả chúng ta đến được đó. Có thể các bạn phải có con đường chính đầu tiên bây giờ. Tốt, sau đó các bạn phải gói nó trong Bồ Đề Tâm. Các bạn phải gói nó trong ước muốn rằng các bạn có thể giúp đỡ những người khác đạt được tự do của riêng họ. Được rồi. Vì vậy đó là Ngài ấy đang trích dẫn để bắt đầu lớp học, để bắt đầu một ngày. Lama, sau khi họ đã xích chắc, họ sẽ trích dẫn một đoạn kinh nổi tiếng mà sẽ được áp dụng vào bài giảng của ngày hôm đó. Ngài ấy đã lặp lại cho chúng ta cách chúng ta phải nhận con đường chính đầu tiên này. Tôi mệt mỏi với tất cả vấn đề này trong cuộc sống, và các bạn phải gói nó bằng Bồ Đề Tâm, được chứ? Sampai Ngondro Kunlong Chosu. Và Ngài ấy đã khuyến khích chúng ta kiểm tra trái tim của chúng ta, quyết định tại sao chúng ta ở đây, tại sao chúng ta đang học Lam Rim, và nó là để giúp đỡ những người khác. Khi các bạn giúp đỡ những người khác, các bạn cũng đang giúp chính mình. Vì thế, hãy tập trung vào những người khác trong suốt thời virus. Đừng lo về việc giúp đỡ chính mình. Hãy giúp đỡ những người khác, và sau đó chính bản thân các bạn cũng sẽ được giúp đỡ luôn. Nếu các bạn đưa virus đến mặt trời, nếu các bạn cầu nguyện cho tất cả mọi chúng sinh trong vũ trụ, các bạn sẽ kiểm soát được virus. Đừng lo lắng. Được rồi. Và tôi có một bức ảnh, một bầy chó con ở đây, trong một đàn, bởi vì tôi nhớ rõ ràng đã hỏi câu này với thầy của tôi. Chúng tôi đã ở trong bếp, căn bếp nổi tiếng tại điện thờ Mông Cổ, và tôi đang học Lam Topcho. Thực ra, đó là cuốn sách đầu tiên mà tôi đã chuyển ngữ. Nó là một phiên bản của đề cương của 5 tác phẩm của Phật Di Lặc, 3 bộ của mỗi 5 con đường, 15 con đường. Và tôi đã hỏi thầy tôi, các bạn biết đấy, đó là dấu hiệu của việc đạt tới con đường thứ nhất là sự buông bỏ. Đó là mệt mỏi với cuộc sống này. Nhưng khi các bạn đi đến con đường Bồ Tát, 5 con đường cho một vị Bồ Tát, cấp độ Đại Thừa, con đường đầu tiên thì khác biệt. Con đường đầu tiên là đang làm việc để giúp tất cả mọi chúng sinh. Các bạn biết đấy. Vì thế tôi đã nói, điều đó hơi khó hiểu với con, thầy biết đấy. Trong thuật ngữ DCI, một bi kịch trong cuộc đời của các bạn sẽ giúp các bạn bắt đầu. Sau đó tôi đã nói, Rinpoche, tại sao bi kịch đó được gọi là đạt được Bồ Đề Tâm trong các giáo lý cao hơn theo con đường Đại Thừa? Và thầy nói, hãy suy nghĩ về nó vẫn là bi kịch. Nó chỉ là một bi kịch vũ trụ. Nó là một bi kịch liên quan đến mỗi một chúng sinh trong vũ trụ này. Đó là một bi kịch lớn. Vì thế, tôi muốn gọi nó là câu trả lời của Rinpoche, hoặc các bạn có thể nói một con chó con trong một đàn chó. Tôi khá thích ý tưởng đó. Các bạn không lo lắng về một con chó con. Các bạn lo lắng về toàn bộ giỏ chó con. Đó là vũ trụ. Sapche Song Yin Panam Jita Song Yusudang. Sapche, các bạn biết đấy, nếu các bạn đã đang theo những lớp học này, Lama của chúng ta đã ôn lại đề cương để chỉ cho chúng ta đang ở đâu, và chúng ta sẽ làm điều đó trong thời gian ngắn. Ngài ấy đã đi qua những bước trên con đường đến Niết Bàn cá nhân lần nữa. Ngài ấy đã ôn lại chúng một cách xúc tích, chủ yếu là về 3 sự rèn luyện, được rồi, và về bánh xe luân hồi. Sau đó, Lama đang khởi động. Khán giả đang khởi động. Tôi nghĩ những vị Lama này dạy những lời mở đầu này bởi vì khi các bạn có vài ngàn người chăm gia súc đi vào trong một căn phòng,
Có thể họ luôn đến trễ. Cả đất nước không có một cái đồng hồ nào, vì thế những vị Lama bao quát vài việc khác trong một khoảng thời gian. Vậy điều gì khiến tôi cứ làm đi làm lại một việc? Tại sao tôi cứ tiếp tục đi theo những chu kỳ to lớn này trong đời tôi? Tôi gặp một ai đó, chúng tôi có một mối quan hệ, nó trở nên già cỗi. Chúng tôi chia tay, các bạn biết đấy. Tôi buồn một thời gian, rồi tôi gặp một người mới, và rồi tại sao tôi lại trải qua những chu kỳ lớn này? Kona Leikiko, nghiệp đang bắt ép các bạn vào những chu kỳ lớn đó. Deya Nyomon Kike, điều kích hoạt nghiệp đó là cảm xúc tiêu cực của tôi. Nyomon Pei Nang Na Kitawa Maripa. Và điều gì kích hoạt tất cả những cảm xúc tiêu cực? Tôi nghĩ người chồng đang đến từ phía chính anh ấy. Đó là những gì kích hoạt nó. Kepani, chỉ có vậy và không có gì khác. Các bạn không thể chỉ ra bất kỳ lý do nào khác cho nỗi đau của chúng ta, rồi nghĩ rằng những điều đó đến từ phía chính chúng. Desene Chopa là hang Paserang Kipa Keiko. Nếu các bạn muốn nhổ bỏ tận gốc rễ của những sự không vui các bạn đang trải qua trong cuộc sống này, các bạn phải bỏ đi ý tưởng rằng những thứ đó đang đến theo cách này, rằng mọi thứ đang đến từ phía chúng, được chứ? Dekepa là Tingenjin đang Sukim Dikela Pangon Doroko. Nếu các bạn thật sự muốn loại bỏ niềm tin sâu sắc rằng thế giới đang đến theo cách này, thì các bạn sẽ cần hai điều. Số 1, các bạn phải học thiền. Các bạn phải thiền mỗi ngày, và để thiền, các bạn cần gì? Phần thưởng $10. Hả? Nói lại nào. Đạo đức. Thật ra cả hai đúng. Nhưng đây là nơi Ngài ấy kết nối. Ngài ấy kết nối. Đúng, bởi vì Ngài ấy đang làm ngược chuỗi nhân quả, đúng không? Và bây giờ Ngài ấy đã đạt được. Nếu các bạn muốn có trí tuệ, các bạn cần thiền định. Nếu các bạn muốn thiền định, các bạn cần phải đối xử với những người khác tử tế. Còn nếu như các bạn quấy nhiễu tâm trí của những người khác, làm thế nào các bạn sẽ ngồi xuống và có tâm trí bình yên? Điều đó không phải là nghiệp. Vì vậy, nền tảng của mọi thứ là Sukimni, là đối xử với những người khác tốt. Yontang Gisima, được rồi. Thỉnh thoảng từ Si, mà nghĩa là nền tảng, có một ma trên nó. Bởi vì từ ma trong tiếng Tây Tạng, mặc dù nó có ý nghĩa tiêu cực, nó cũng có nghĩa là mẹ. Đôi khi họ gắn nó vào từ nền tảng để nói như mẹ, nền tảng mẹ hoặc điều gì đó. Vì vậy, một vài người dịch điều tiêu cực này và họ sẽ gặp rắc rối. Nó không phải là Majin, nó là Sima Yen. Vì vậy, được rồi, Yen Sudang. Được rồi, cuối cùng, Ngài Pabongka Rinpoche kết thúc phần này một cách thành thạo với một hình ảnh không thể tin nổi. Được rồi, vì vậy tôi sẽ cho các bạn thấy một hình ảnh hai người đàn ông ở đây, hai người làm quen với nhau. Các bạn biết đấy, một người nào đó giới thiệu một người khác cho ai đó tại văn phòng, và các bạn biết đấy, một anh chàng nói, hãy gặp bạn của tôi, vân vân. Anh ấy có một đề nghị kinh doanh cho bạn. Và chàng trai kia giống như là, vâng, nói cho tôi biết nó là về cái gì vậy? Có một bài hát có tên gọi là Làm quen với bạn, và nó thì giống như tôi không biết nhiều về bạn, và rồi tôi đã cố gắng để làm quen với bạn, và bây giờ tôi đã biết bạn, và bây giờ tôi yêu, thật ra tôi hơi thích bạn, vì vậy nó có tên gọi là để hiểu về bạn. Yomonginyen Poten Cup. Khi các bạn cố gắng áp dụng thuốc giải độc cho những cảm xúc tiêu cực của các bạn, Bisten này có nghĩa là áp dụng thuốc giải độc. Bisten. Dangpo Nyongmon Pa Kichu. Ngài nói, Ngài rất vui tính. Ngài Pabongka Rinpoche nói, tôi sẽ dạy cho các bạn một mẹo, được chứ? Tôi có thể thấy Ngài ấy cúi xuống, và đừng quên là Ngài ấy đang nói chuyện với một vài nghìn người mà không có micro,
trong khoảng 8 giờ, giống như không thể tin được, và tôi chỉ có thể thấy ngài ấy cúi xuống và nói thì thầm. Nói thì thầm hả? Ngài thì giống như tôi sẽ nói cho các bạn một bí mật. Cái gì? Bí mật gì? Ngài nói tôi sẽ dạy cho các bạn làm cách nào để loại bỏ những thói quen xấu, những thói quen tinh thần xấu. Dạ vâng, hãy dạy con đi. Các bạn biết đấy. Ngài nói được rồi. Champo nyomo pakechuk. Giả sử rằng các bạn có một vấn đề với sự tức giận đối với một người nào đó, giống như ai đó đã làm các bạn tức giận. Được rồi, vì vậy các bạn không tức giận, các bạn không ném đồ đạc cả ngày. Gần đây tôi có một cặp vợ chồng gọi cho tôi và họ nói chúng con đang ở giai đoạn ném đồ, chúng con đang bắt đầu ném đồ vào nhau. Tôi nói được rồi, chúng ta phải bao quát cái điều về người chồng thứ hai này. Được rồi. Dampo chonyong pakeo chuk. Vì vậy khi các bạn đang ngồi một mình và các bạn bình tĩnh và các bạn biết đấy, các bạn kiểu như được hạnh phúc một cách nhẹ nhàng. Nếu các bạn ở giai đoạn ném nhau với người bạn đời của các bạn biết đấy, ném mọi thứ vào nhau. Họ đang không ném đồ vào nhau, họ đang ném những vỏ đồ hộp rác lên sàn nhà và mọi thứ. Dù sao đi nữa, nyomon pakeo chuk, nhắm mắt lại và cố gắng dựng lại tình huống. Vì vậy, nhắm mắt lại và người này đi vào phòng các bạn và họ bắt đầu nói một điều gì đó mà thật sự làm tổn thương các bạn, thật sự tổn thương trái tim của các bạn biết đấy, và cố gắng dựng lại tình huống này trong lúc các bạn bình tĩnh và các bạn đang ngồi trên đi văng và nhắm mắt lại và tưởng tượng chồng của các bạn bước vào và bắt đầu buộc tội các bạn về điều gì đó hoặc điều gì đó tương tự. Hãy làm điều đó. Ketchup có nghĩa là hãy xem nếu như các bạn có thể có được cảm xúc đó một cách tự tạo. Hãy xem nếu các bạn có thể khiến bản thân tức giận khi chỉ nghĩ về chồng mình. Điều đó thật buồn cười, đó là một mẹo tuyệt vời, được chứ? Dene nyongmon. Rồi các bạn sẽ tức giận. Các bạn biết đấy, các bạn sẽ cảm thấy tức giận thì mở mắt thật nhanh và cố gắng nắm bắt nó cảm thấy như thế nào khi tức giận, được chứ? Giống như cố gắng nắm bắt cảm xúc. Ngosin nghĩa là học cách nhận biết nó cảm thấy như thế nào khi bắt đầu tức giận. Bằng cách thực hành tức giận, bằng cách nghĩ về những điều tồi tệ mà chồng của các bạn nói với các bạn trong quá khứ. Nó là một phương pháp tuyệt vời, các bạn biết đấy. Chúng ta nên đưa nó vào trong các bài thiền tim nhé. Có lẽ các bạn có thể làm điều đó trong các nhóm. Hãy làm quen để nhận diện nó cảm thấy như thế nào khi bắt đầu tức giận trong chính trái tim của các bạn, được chứ? Bằng cách thực hiện các bài thiền tức giận. Điều đó thật tuyệt vời. Kechu, Nyemboten. Và sau đó thực hành áp dụng thuốc giải độc. Anh ấy đang không đến từ chính phía của anh ấy đang đến từ tôi. Khi anh ấy nói những điều đó với tôi, điều đó đang đến từ tôi phải nhớ điều đó, tôi phải nhớ. Yenang Ngojin Paneyo. Rồi ngài ấy là một trò vui. Ngài ấy thật hài hước. Ngài ấy nói, nhìn này, nó sẽ làm rối tung cả ngày của các bạn. Yenang nghĩa là nó sẽ làm rối tung cả ngày của các bạn. Ngojin Pane, đây là Mama. Các bạn gọi nó là gì? Mama Hara, điểm chí mạng. Nhưng có một nag ở đây có nghĩa là vâng, nó sẽ khiến cả ngày của các bạn mất cân bằng. Để thực hành thiền định này, nơi các bạn thực hành tức giận lên chồng của các bạn. Nhưng Ngosin Pane, điểm cốt yếu của thiền định nhỏ này là học để nhận diện nó cảm thấy như thế nào khi tức giận. Vì vậy, khi các bạn bắt đầu tức giận, các bạn có thể dừng chính mình. Yosu Sochung. Đó là cách thầy của chúng ta tóm lại những chú giải buổi sáng. Và đó là cách mà chúng ta kết thúc tập này. Vì vậy, cảm ơn các bạn đến với Lam Rim. Đừng quên thực hành thiền định tức giận này. Nếu các bạn may mắn, chồng của các bạn sẽ chỉ vào phòng và giúp các bạn. Và các bạn biết đấy, nó thật sự hoạt động khá là tốt. Nhân tiện, chúng ta đang không cố gắng nhận diện những cảm xúc tức giận là gì. Tất cả chúng ta đều biết điều đó, được chứ? Chúng ta cố gắng học để nhận diện những cảm xúc gì khi bắt đầu tức giận, bởi vì đó là nơi các bạn có thể ngăn chặn nó. Khi mà các bạn tức giận, nó hầu như không thể dừng. Vì vậy, nếu chúng ta có thể học để nhận ra những phút đầu tiên của sự tức giận, sau đó chúng ta có thể làm gì đó cho nó. Chúng ta có thể áp dụng trí tuệ, được chứ? Được rồi.
Tuyệt vời. Hẹn gặp lại các bạn ở tập 9.